Video dựa trên các câu chuyện lan truyền, chưa có bằng chứng xác thực, một số hình ảnh chỉ mang tính minh họa và có thể gây giật mình, vì vậy hãy cân nhắc trước khi xem. Từ dưới nước bỗng trồi lên một bàn tay khổng lồ, không rõ cơ thể bên dưới, chỉ là một bàn tay sống đang bò trên mặt biển. Họ gọi nó là phi hạt monster. Một người dân gần đó nói giờ họ thấy một người đang ngồi câu cá trên thuyền, rồi bỗng nhiên có một bàn tay trồi lên khỏi mặt nước như đang cầu cứu. Và khi khoảnh khắc người đó nắm lấy bàn tay thì đột ngột bị kéo xuống nước. Nhiều người đã cố gắng tìm kiếm nạn nhân trong nhiều ngày, nhưng không thấy bất kỳ dấu vết nào. Nhưng đó chưa phải thứ đáng sợ nhất, vì trên một hòn đảo hoang gần đó còn có thứ khác đang chờ trên bãi cát có dấu chân. Không phải chân người, không phải chân thú, là dấu chân 3 móng giống khủng long, nhưng xen lẫn trong đó là dấu tay người. Đèn pin quét qua bụi cây và nó đứng đó. Một cơ thể khủng long to lớn, da tái nhợt nhạt, nhưng trên cổ nó lại là một cái đầu người. Đôi mắt mở to vô hồn, miệng mấp máy như muốn nói, nhưng chỉ phát ra tiếng rít. Mặt biển đột nhiên dậy sóng, Sea Hand Monster bò lên bờ, những ngón tay cắm sâu vào cát, kéo theo một cơ thể mờ ảo phía sau như bị che bởi mặt nước. Khủng long đầu người quay lại, Sea Hand Monster lao tới, những ngón tay siết chặt như gọng kìm. Khủng long đầu người nhẫm mạnh xuống, hất tung cát đá, tiếng va chạm nặng nề như hai tảng đá sống đập vào nhau. Sea Hand Monster bám vào cổ sinh vật kia, những ngón tay siết quanh đầu người, cái đầu gào lên, một âm thanh nửa người nửa thú. Khủng long đầu người cắn vào bàn tay, máu đen chảy ra như mực. Biển phía sau dậy sóng dữ dội, rồi một con sóng lớn ập vào bờ, nuốt trọn cả hai sinh vật. Khi nước rút, không còn gì ở đó, chỉ còn dấu kéo dài trên cát dẫn ra biển. Đại dương sâu hơn ta nghĩ, và thế giới này cổ xưa hơn lịch sử loài người rất nhiều. Bạn nghĩ sinh vật nào chiến thắng? Like nếu chọn khủng long đầu người. Ấn đăng ký nếu chọn Sea Hand Monster nha. Giờ thì nhớ xem đến cuối video, tôi sẽ đưa bạn khám phá top những thực thể kỳ bí nhất ngoài đời thực đã được nhân chứng kể lại, chứ không phải là hiện tượng mạng nữa nhá. Một Drake. Trong đêm tối, khi mọi người đã ngủ say, có một số người khẳng định rằng họ không hề ở một mình. Họ tỉnh dậy và thấy một sinh vật đang ngồi ở cuối giường, gầy guộc, trần trụi, đôi mắt đen như hố sâu. Và điều đáng sợ nhất, nó đang nhìn chằm chằm vào họ. Drake là một sinh vật hình người được mô tả với thân hình gầy trơ xương, da trắng nhợt như xác chết, di chuyển bằng 4 chi như thú săn mồi, khuôn mặt gần như không biểu cảm, đôi mắt đen sâu hoắm. Nó không gầm gừ, không phát ra âm thanh. Nguồn gốc Drake nổi lên trên internet vào khoảng năm 2005-2006. Một nhóm người đã thu thập các câu chuyện giải rác từ nhật ký cá nhân, báo cáo cảnh sát, diễn đàn cũ từ thập niên 90, những lời kể không thể kiểm chứng. Điểm kỳ lạ là những người chưa từng quen biết nhau lại mô tả cùng một sinh vật, cùng dáng người, cùng cách di chuyển, cùng ánh mắt vô hồn. Điều đó có thật sự trùng hợp hay nó đang thực sự tồn tại? Vụ việc năm 2003, một gia đình tại Mỹ kể lại, họ tỉnh dậy lúc 2 giờ sáng vì cảm giác có người trong phòng. Người chồng nhìn xuống cuối giường và thấy một sinh vật đang ngồi xổm. Nó quay đầu nhìn ông. Trong vài giây, cả hai chỉ nhìn nhau, rồi nó lảo đi, nhanh đến mức không giống con người. Cô con gái lúc đó thì thầm nói, nó quay lại rồi. Cô bé nói Drake đã từng đứng cạnh giường mình nhiều đêm trước đó. Vài tuần sau vì lo lắng nên họ đã quyết định chuyển nhà. Nhật ký rùng rợn. Một đoạn nhật ký lan truyền trên mạng kể, tôi tỉnh dậy vì cảm giác có thứ gì đó nhìn mình. Tôi thấy nó đang quỳ dưới chân giường. Nó thì thầm tên tôi. Giọng nó nghe như bắt chước con người, nhưng sai sai. Tôi giả vờ ngủ. Khi tôi mở mắt lại, nó đã sát ngay mặt tôi. Người viết nói rằng sau đó liên tục gặp ác mộng. Cuối cùng, người này biến mất không rõ lý do. Không ai xác nhận được câu chuyện này có thật hay không, nhưng nó khiến Drake trở thành một trong những creepypasta nổi tiếng nhất. Từ đó có nhiều giả thuyết được đưa ra. Một số người tin rằng Drake chỉ là ảo giác khi bị bóng đè, rối loạn giấc ngủ, nỗi sợ, bản năng về hình người méo mó. Sản phẩm của internet creepypasta, não người khi nửa tỉnh nửa mơ có thể tạo ra hình ảnh rất thật, đặc biệt vào ban đêm. Nhưng vẫn có những điểm khiến người ta lạnh sống lưng, vì đã có nhân chứng ở nhiều quốc gia mô tả giống nhau đến kỳ lạ. Nhiều người khẳng định thấy nó khi hoàn toàn tỉnh táo. Một số còn nói Drake thích quan sát con người khi họ yếu thế nhất, chính là lúc ngủ. Hai là Wendigo. Wendigo xuất phát từ truyền thuyết của các bộ tộc Algonquian ở Bắc Mỹ. Nó không hẳn là quái vật, nó là lời nguyền. Theo mô tả, nó cao hơn người thường, cơ thể khô héo như xác chết, da xám tái, căng sát xương, mắt lõm sâu, phát sáng trong đêm, miệng dính siro tươi. Một số truyền thuyết hiện đại còn mô tả Wendigo có sừng hươu, hàm răng sắc như thú săn mồi, mùi tử khí bốc ra từ cơ thể. Nhưng điều đáng sợ nhất không phải ngoại hình, mà là bản chất của nó. Wendigo từng là con người. Người ta tin rằng bất cứ ai ăn thịt nhân để sinh tồn
hoặc bị lòng tham nuốt chửng, hoặc bị ám bởi ý nghĩ ăn chính đồng loại của mình đều có thể biến thành Wendigo. Và một khi đã biến đổi, cơn đói sẽ không bao giờ dừng lại, càng ăn nó càng đói không thể dừng lại. Người già trong bộ tộc thường cảnh báo trẻ nhỏ đừng tham lam, đừng ích kỷ, nếu không Wendigo sẽ tìm đến. Trong mùa đông khắc nghiệt khi thức ăn khan hiếm, truyền thuyết này đóng vai trò như một luật lệ đạo đức. Nó nhắc nhở con người đừng vì sống sót mà đánh mất nhân tính. Cũng từ đó nhiều câu chuyện còn tranh cãi xuất hiện. Thế kỷ 19 đã có những báo cáo về cái gọi là hội chứng Wendigo. Một số người bỗng tin rằng mình bị Wendigo ám. Họ sẽ sợ hãi người xung quanh, luôn cảm thấy đói, xuất hiện ý nghĩ ăn thịt đồng loại, xin được cách ly khỏi cộng đồng. Có người thậm chí cầu xin bị đăng xuất trước khi họ mất kiểm soát. Vụ án nổi tiếng. Một trong những câu chuyện nổi tiếng nhất là về một thợ săn bản địa. Ông nói mình bị Wendigo ám sau mùa đông đói kém. Dù có đủ thức ăn, ông vẫn tin rằng mình sẽ ăn thịt gia đình. Cuối cùng, cộng đồng buộc phải cho ông đăng xuất. Đến nay, không ai biết ông mắc bệnh tâm lý hay thực sự tin vào lời nguyền. Các nhà nghiên cứu cho rằng Wendigo có thể là rối loạn tâm thần do cô lập lâu ngày, ám ảnh tâm lý vì nạn đói, hội chứng hoang tưởng văn hóa. Trong mùa đông lạnh giá, não bộ con người dễ rơi vào trạng thái cực đoan. Truyền thuyết Wendigo có thể là cách người xưa lý giải điều đó. Và Flatwood Monster năm 1952, một thị trấn nhỏ yên bình tại bang West Virginia, Mỹ. Bầu trời bỗng bùng sáng bởi một vật thể lạ lao xuống từ không trung. Vài giờ sau, những đứa trẻ trong thị trấn khẳng định chúng đã nhìn thấy một sinh vật không phải con người, cao hơn 3 mét, mắt phát sáng và khuôn mặt không giống bất kỳ thứ gì trên trái đất. Tối ngày 12 tháng 9 năm 1952, hai anh em nhà may cùng bạn bè nhìn thấy một quả cầu lửa băng qua bầu trời. Nó lao xuống một ngọn đồi gần thị trấn Flatwood. Tò mò bọn trẻ báo cho người lớn. Một nhóm gồm ba cậu bé, hai người lớn, một chú chó quyết định lên đồi kiểm tra. Họ mang theo đèn pin. Không ai biết họ sắp bước vào một trong những vụ chạm trán bí ẩn nhất lịch sử Mỹ. Khi đến gần đỉnh đồi, họ ngửi thấy một mùi kim loại nồng nặc, sương mù dày đặc bao phủ khu vực. Một người chiếu đèn pin về phía trước và thứ đó xuất hiện. Theo lời kể của nhân chứng, nó cao hơn 3 mét, đầu hình giống quân bài bích hoặc là trái tim úp ngược, mắt phát sáng màu đỏ kem, cơ thể như mặc váy kim loại, tay dài với móng vuốt, di chuyển lơ lửng thay vì bước đi. Chú chó đi cùng bỗng tru lên hoảng loạn. Một người trong nhóm hét lên, cả nhóm bỏ chạy trong sợ hãi. Sau cuộc chạm trán, nhiều người gặp triệu chứng lạ, buồn nôn, đau họng, kích ứng mắt, chóng mặt. Bác sĩ địa phương nghi ngờ họ tiếp xúc với khí độc. Nhưng câu hỏi là khí độc từ đâu ra giữa một ngọn đồi hoang? Tin tức lan nhanh đến mức báo chí gọi nó là quái vật Flatwood. Điều tra viên UFO thời đó cũng tham gia. Một số người tin đây là sinh vật ngoài hành tinh, phi thuyền rơi xuống hoặc vũ khí bí mật. Quân đội được cho là đã tới khu vực sau đó, nhưng hồ sơ chính thức rất mơ hồ. Các nhà khoa học sau này đưa ra giả thuyết có thể là do quả cầu lửa trên trời như là sao băng, hay có thể chỉ là một con cú. Nghe khó tin, nhưng cú có mắt phản chiếu ánh sáng đỏ cam. Khi đứng trên cành cây, hình dáng trông rất lạ. Sương mù ánh đèn pin có thể gây ảo giác, còn mùi kim loại có thể từ khí metan trong rừng. Nhưng vẫn chưa thực sự thuyết phục vì tại sao nhiều nhân chứng mô tả giống nhau? Tại sao họ đều hoảng loạn cực độ? Và vì sao có triệu chứng sức khỏe sau đó? Một số người dân Flatwood đến nay vẫn tin họ đã thấy thứ không thuộc về trái đất. 4 là Bigfoot hay còn gọi là Sasquatch, là sinh vật bí ẩn nổi tiếng nhất Bắc Mỹ. Theo mô tả phổ biến, nó cao tới 2-3 mét, nặng hơn 200 kg, toàn thân phủ lông nâu sẫm hoặc đen, dáng đi giống người nhưng to lớn hơn, mùi cơ thể nồng nặc, sống ở rừng sâu, núi non hẻo lánh. Điều khiến nó có tên Bigfoot chính là những dấu chân khổng lồ để lại trên đất, có dấu dài tới 40 đến 50 cm, to như cái chảo. Trước khi Bigfoot nổi tiếng trên báo chí, người bản địa Bắc Mỹ đã kể về nó từ hàng trăm năm trước. Họ gọi nó bằng nhiều tên khác nhau nhưng mô tả khá giống, một người rừng khổng lồ sống tách biệt con người. Một số bộ tộc tin rằng Bigfoot thông minh, biết tránh con người và chỉ xuất hiện khi bị xâm phạm lãnh thổ. Với họ, Bigfoot không phải quái vật mà là sinh vật của tự nhiên. Câu chuyện Bigfoot bùng nổ toàn cầu nhờ một đoạn phim nổi tiếng. Năm 1967, hai người đàn ông Roger Patterson và Bob Gillen đang cưỡi ngựa trong rừng California. Họ quay được một sinh vật dáng đi 2 chân, to lớn, toàn thân lông lá, quay đầu nhìn vào camera rồi bước đi. Đoạn phim chỉ vài chục giây nhưng trở thành bằng chứng Bigfoot nổi tiếng nhất lịch sử. Đến nay, nó vẫn gây tranh cãi. Họ kể về tiếng bước chân nặng nề trong đêm, tiếng gõ vào thân cây, tiếng hú kỳ lạ vang trong rừng. Một số nói họ thấy nó từ xa, rồi nó biến mất cực nhanh. Các nhà nghiên cứu đưa ra nhiều giải thích, có thể là nhầm lẫn với gấu, vì gấu đứng 2 chân có thể trông như người, hay đó chỉ là một trò lừa, vì một số dấu chân được xác nhận là dấu vết giả, hoặc do con người tự liên tưởng và phóng đại nỗi sợ. Nhưng niềm tin về Bigfoot chưa bao giờ dừng lại.
Mỗi năm vẫn có báo cáo mới. Một số nhà nghiên cứu tin rằng nếu tồn tại, Bigfoot có thể là loài linh trưởng cực kỳ thông minh, biết tránh con người, sống ở vùng quá hẻo lánh để bị phát hiện. Ngày nay tại một số công viên tiểu bang ở Pennsylvania, Mỹ, du khách từng chụp được các biển ghi Bigfoot warning treo gần đường mòn cảnh báo về sinh vật lạ trong khu vực. Năm 2023, Văn phòng Cảnh sát quận Taos, New Mexico cũng đăng thông báo cảnh báo Bigfoot cho người đi cắm trại. Dù nhiều biển sau đó được xác nhận là không chính thức, chúng vẫn xuất hiện trong rừng và khiến không ít người tin rằng Bigfoot chưa hề bị lãng quên. 5. Mokele-mbembe, khủng long còn sống ở châu Phi. Trong rừng rậm Congo có những vùng đầm lầy mà người bản địa tránh đặt chân vào. Họ tin rằng nơi đó thuộc về Mokele-mbembe. Sinh vật được mô tả cổ dài như khủng long, thân to như vòi, da trơn, màu xám nâu, đuôi dài quẫy mạnh như cá sấu. Người bản địa nói nó sống dưới nước, thì nổi lên khi bị xâm phạm lãnh thổ. Một số thợ săn kể rằng họ thấy mặt nước dâng lên như có thứ khổng lồ di chuyển bên dưới. Và rồi, một chiếc cổ dài trồi lên khỏi mặt đầm. Cho đến nay, nhiều đoàn thám hiểm vẫn tìm kiếm nó, nhưng rừng Congo quá rộng và quá bí ẩn. Thảo The Dover Demon. Đêm ngày 21 tháng 4 năm 1977, tại thị trấn Dover, bang Massachusetts, Hoa Kỳ, một nơi yên tĩnh, nhỏ bé, đã xảy ra một sự việc mà cho đến nay vẫn chưa có lời giải thích. Trong vòng chưa đầy 48 giờ, một thực thể kỳ lạ đã được nhìn thấy 3 lần bởi 3 nhân chứng khác nhau, không quen biết nhau, nhưng mô tả gần như trùng khớp tuyệt đối. Người ta gọi nó là The Dover Demon. Khoảng 10 giờ 30 phút tối, 3 thiếu niên đang lái xe trên Farm Street, con đường tối nhất thị trấn. Khi ánh đèn pha quét qua một bức tường đá cũ ven, họ thấy một thứ gì đó đang ngồi trên đó. Ban đầu, họ nghĩ đó chỉ là một con chó, nhưng khi đến gần hơn, họ nhận ra mình đã nhầm. Thứ đó không có lông, không có mõm, không có tai. Theo lời kể của Bill Bartlett, 17 tuổi, thứ sinh vật ấy nhỏ và gầy, cao khoảng 1 mét, da màu đào nhợt nhạt giống da người nhưng hoàn toàn chân láng. Đầu của nó to bất thường, chiếm gần 1/3 cơ thể. Đôi mắt rất lớn, phát sáng màu cam trong bóng tối, gần như không thấy con người. Tay và chân dài, mảnh giống như chân nhện. Nhưng điều khiến Bill ám ảnh nhất không phải hình dạng mà là cách nó nhìn cậu. Nó không chớp mắt, không cử động, chỉ lặng lẽ quan sát, như thể đang nghiên cứu. Sau vài giây, nó trượt khỏi bức tường đá và biến mất vào bóng tối, không một tiếng động, không để lại dấu vết. 2 tiếng sau, cách địa điểm đó chưa đầy 3 km, một thiếu niên khác tên John Baxter đang đi bộ về nhà thì nghe thấy tiếng sột soạt phát ra từ khu rừng bên đường. Khi quay đầu lại, cậu nhìn thấy thứ đó. Lần này, nó không đứng yên, nó đang di chuyển về phía cậu. John hoảng sợ bỏ chạy, trốn vào nhà một người bạn gần đó. Khi nhìn ra ngoài cửa sổ, cậu thấy sinh vật ấy đứng giữa 2 thân cây, bất động. Nó không đuổi theo, nhưng John biết chắc một điều, nó vẫn đang ở đó, vẫn đang nhìn. Như thể nó không cần săn đuổi, chỉ cần được nhìn thấy là đủ. Sáng hôm sau, một thiếu nữ tên Abby Braham cũng báo cáo đã nhìn thấy một sinh vật có hình dạng tương tự, đầu to, mắt kem, thân hình gầy gò, chuyển động kỳ lạ. 3 nhân chứng khác nhau, 3 thời điểm khác nhau, nhưng mô tả gần như trùng khớp đến đáng sợ. Cảnh sát tiến hành điều tra nhưng không tìm thấy bất kỳ bằng chứng vật lý nào, không dấu chân, không lông, không máu, không phân, không một dấu hiệu cho thấy đó là một loài động vật từng tồn tại. Và rồi, sau 48 giờ, The Dover Demon biến mất, không ai nhìn thấy nó thêm một lần nào nữa. Có người cho rằng đó là sinh vật ngoài hành tinh bởi hình dáng của nó rất giống với mô tả kinh điển về Grey Island, đầu lớn, mắt to, thân hình mảnh khảnh, và Dover lại nằm không xa những khu vực quân sự cũ. Cho đến ngày nay, không ai có thể chứng minh The Dover Demon là gì, nhưng cũng không ai có thể chứng minh rằng nó chưa từng tồn tại. 7. Fresno Nightcrawler, sinh vật giống chiếc quần biết đi. Năm 2007 tại Fresno, California, camera ghi lại một sinh vật kỳ lạ đi ngang sân nhà. Hình dạng cao khoảng 1 mét, không thấy tay, chỉ có 2 chân dài, thân trên nhỏ xíu như cái đầu. Nó di chuyển như thể đang trôi trên mặt đất, không lắc lư, không vội vã, chỉ bước đi chậm rãi trong đêm. Người xem video nói nó không giống người, không giống động vật. Đến nay vẫn chưa có lời giải thích rõ ràng. 8. Umipro. Umipru trong tiếng Nhật có nghĩa là nhà sư biển, không phải vì nó hiền lành mà vì cái đầu tròn, nhẵn, đen kịt của nó giống hệt một nhà sư cạo trọc. Nhưng đừng để cái tên đánh lừa bạn. Umipru không tụng kinh, nó nhấn chìm tàu thuyền. Theo những lời kể cổ xưa, Umipru xuất hiện như một bóng người khổng lồ trồi lên từ đáy biển sâu, cơ thể đen như mực, cái đầu to lớn nhô khỏi mặt nước, cao hơn cả cột buồm, đôi mắt tròn trắng dã, không đồng tử, nhìn chằm chằm vào con thuyền trước mặt. Khi Umipru xuất hiện, biển đột ngột yên lặng một cách đáng sợ, sóng biến mất, gió tắt hẳn, mặt biển phẳng lặng như một tấm gương chết chóc. Trong nhiều ghi chép thời Edo, có một câu chuyện được kể đi kể lại. Một con thuyền đánh cá nhỏ lênh đênh giữa đêm không trăng. Đột nhiên, trước mũi thuyền, một cái đầu đen khổng lồ trồi lên từ mặt nước. Umipru không tấn công ngay, nó đứng đó, nhìn chằm chằm vào những con người đang run rẩy trên bong thuyền, rồi nó cất tiếng nói. Một giọng trầm, nặng vang lên như từ đáy đại dương. Cho tàn một cái thùng.
Nếu ngư dân hoảng loạn và đưa cho nó một cái thùng bình thường, cái kết gần như đã được định sẵn, Umiru sẽ dùng chiếc thùng đó múc nước biển rồi đổ thẳng vào khoang thuyền. Nước tràn vào không ngừng, cho đến khi con thuyền chìm hẳn xuống đáy biển. Không ai sống sót, nhưng những người hiếm hoi sống sót đã truyền lại một bí mật. Nếu Umiru đòi thùng, hãy đưa cho nó một cái thùng không có đáy, nước sẽ không thể đầy. Umiru sẽ bối rối, và trong khoảnh khắc ngắn ngủi đó, con thuyền có thể quay đầu bỏ chạy trước khi đại dương lấy lại sự hung dữ vốn có của nó. Có một giả thuyết còn đáng sợ hơn. Umiru không phải sinh vật, nó là oan hồn, linh hồn của những nhà sư chết đuối, những thủy thủ bị biển nuốt chửng, những con người kết thúc không mồ không mạng. Oán hận của họ tích tụ dưới đáy biển sâu, ngưng tụ thành một thực thể khổng lồ mang tên Umiru. Không giống Kraken dùng xúc tu xé nát tàu thuyền, không giống Leviathan hủy diệt bằng sức mạnh, Umiru giết bằng sự tuyệt vọng. Nó không cần đuổi theo, không cần chiến đấu, chỉ cần đứng đó và nhìn con người tự chìm xuống. Khoa học hiện đại cho rằng Umiru có thể chỉ là ảo giác sinh ra từ bóng tối, căng thẳng và hiện tượng biển lặng bất thường. Nhưng không ai giải thích được vì sao nhiều con tàu biến mất hoàn toàn trong những đêm biển yên lặng đến rợn người. 901 Lindgren, quái vật cao 30m hình dạng giống người ở Nam Cực. Đó là một trong câu chuyện huyền bí xảy ra tại Nam Cực cho đến nay, vẫn còn gây tranh cãi. Những năm 1990, một tàu đánh cá của Nhật Bản đang di chuyển qua vùng biển Nam Cực. Trời tối, nước biển đen như mực, và rồi một thủy thủ hét lên, có thứ gì đó đang trồi lên. Từ dưới mặt nước, một khối trắng khổng lồ nổi lên, dài hàng chục mét. Ban đầu họ nghĩ đó là tàu ngầm, nhưng không. Khi con tàu tiến lại gần, họ nhìn thấy rõ hai cánh tay dài, phần đầu tròn, có hốc mắt, một cái miệng giống con người. Không vảy, không vây, chỉ là một hình người khổng lồ màu trắng. Không ai nói được lời nào. Con tàu lập tức đổi hướng, và sinh vật đấy thìm trở lại bóng tối. Sau đó, những lời kể tương tự xuất hiện ngày càng nhiều, từ thủy thủ, từ ngư dân, từ những người từng làm việc trong các đoàn nghiên cứu cá voi Nhật Bản. Họ gọi nó bằng một cái tên đáng sợ, Ninchan, nghĩa là con người. Theo mô tả, cao 20 đến 30 mét, da trắng như băng, có tay, chân, đầu, mắt, di chuyển rất nhanh dưới nước, chỉ xuất hiện ở vùng biển Nam Cực. Một nhân chứng khác kể lại, tôi tưởng đó là tảng băng trôi, nhưng tảng băng đó quay đầu nhìn tôi. Những bức ảnh mờ ảo bắt đầu lan truyền trên internet, những video quay vội trong đêm tối, những hình thù trắng mờ dưới làn nước đen. Giả thuyết khoa học cho rằng có thể là cá voi bạch tạng hoặc cá đuối khổng lồ bị nhầm lẫn, hoặc là các hiện tượng tự nhiên khác được phóng đại. Tuy nhiên, khoa học đang đánh giá Ningen vào dạng thần thoại thời hiện đại. Các thông tin về quái vật này chủ yếu xuất hiện trong các forum trên mạng, nơi mọi người thỏa sức chia sẻ những câu chuyện chưa cần đến sự kiểm chứng. Người Skinwalker là gì? Theo truyền thuyết, Navajo là phù thủy hắc ám, có thể biến thành động vật, bắt chước giọng nói con người, di chuyển cực nhanh trong đêm. Người ta tin rằng nó dùng hình dạng quen thuộc để dụ con mồi ra ngoài. Thứ mang gương mặt quen thuộc nhưng không phải con người. Nó có thể bắt chước giọng nói người quen của bạn. Nó có thân hình cao gầy, mắt phát sáng trong đêm, di chuyển nhanh bất thường. Khi biến hình thường méo, không hoàn hảo. Nhiều người sống gần Skinwalker Ranch kể họ nghe tiếng người thân gọi ngoài cửa lúc nửa đêm, nhưng khi mở ra không có ai, thì có dấu chân lạ quanh nhà. Cũng có một câu chuyện kể rằng có một gia đình sống gần sa mạc Utah vào đêm nọ, họ nghe tiếng gõ cửa lúc 2 giờ sáng. Bên ngoài, giọng người mẹ vang lên, mở cửa cho mẹ. Nhưng người mẹ lúc đó đang ngủ trong phòng. Người cha nhìn qua cửa sổ. Ngoài sân là một sinh vật giống chó sói đứng bằng 2 chân. Mắt nó phản chiếu ánh sáng vàng lạnh lẽo, và nó vẫn tiếp tục gọi bằng giọng của người mẹ. Thế nên nếu một đêm bạn nghe thấy tiếng người thân gọi ngoài cửa, hãy chắc chắn rằng họ thật sự ở đó. Vì trong bóng tối, không phải thứ gì mang gương mặt quen thuộc cũng là con người. Giờ nhớ để lại cho mình bình luận về sinh vật nào khiến bạn ấn tượng nhất. Nhớ like và đăng ký kênh để cùng khám phá thêm những điều bí ẩn mà khoa học cũng khó lý giải được nhé.